Phật triều thỉnh chân ngôn. Nam mô Bupuri Kari Tari Tathagataya. Nam mô Bupuri Kari Tari Tathagataya. Nam mô Bupuri Kari Tari Tathagataya. Nam mô Bảo Kế Như Lai. Nam mô Bảo Kế Như Lai. Nam mô Bảo Kế Như Lai. Kinh Địa Kinh Chim Sát Hành Pháp Diệt Chướng Trừ Nghi. Pháp Sư Định Hoằng chuyển ngữ Hạnh Chân. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Địa Tạng Chim Sát Sám Nghi. Nhất tâm đảnh lễ. Nam mô Thập Phương Thường Trụ Tam Bảo. Đệ tử con là Nguyễn Thị Kim Anh, nay nguyện thay thế hết thảy bốn ơn ba cõi, gia tiên thân quyến, an gia trái chủ, quá khứ hiện tại, cùng hết thảy chúng sinh trong tận hư không trọn khắp pháp giới. Thay muôn loài chúng sanh, hữu tình đang đau khổ xung quanh, con chí thành sám hối, nguyện cho hết thảy được nương công đức sám hối này, phát bồ đề tâm, lìa khổ được vui, đồng vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Phổ cúng dường chân ngôn. Om Gagana Sambhava Vác Rao. Om Gagana Sambhava Vác Rao. Om Gagana Sambhava Vác Rao. Om Dare Dare Bandare Saha. Om Dare Dare Bandare Saha. Om Dare Dare Bandare Saha. Nguyện hương, nguyện mai hương màu này khắp cùng mười phương cõi, cúng dường tất cả Phật, tôn pháp các Bồ Tát, vô biên chúng thanh văn và cả thảy thánh hiền. Duyên khởi đà sáng chói trùm đến vô biên cõi, khắp xong các chúng sanh đề phát lòng Bồ đề. Hết một bán thân này sinh về cõi Cực Lạc. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát. Khởi thỉnh Tam Bảo Chư Thiên. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Tỳ Bà Thi Đẳng Quá Khứ Thất Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Tỳ Bà Thi Đẳng Quá Khứ Thất Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Tỳ Bà Thi Đẳng Quá Khứ Thất Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Phổ Quang Phật Đẳng Ngũ Thập Tam Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Phổ Quang Phật Đẳng Ngũ Thập Tam Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam mô Phổ Quang Phật Đẳng Ngũ Thập Tam Phật.
Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Chim Rác Thiện Ác Nghiệp Báo Kinh Vi Diệu Pháp Tạng. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Chim Rác Thiện Ác Nghiệp Báo Kinh Vi Diệu Pháp Tạng. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Chim Rác Thiện Ác Nghiệp Báo Kinh Vi Diệu Pháp Tạng. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Nhất Thiết Pháp Tạng. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Nhất Thiết Pháp Tạng. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Nhất Thiết Pháp Tạng. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Nhất Thiết Hiền Thánh. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Nhất Thiết Hiền Thánh. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Thập Phương Nhất Thiết Hiền Thánh. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Biến Kiết Bồ Tát Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Biến Kiết Bồ Tát Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Biến Kiết Bồ Tát Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nhất tâm phụng thỉnh Phạm Thích Tứ Vương Thiên Long Bát Bộ Tăng Già Lam Nội Hộ Pháp Chánh Giả Hộ Chánh Pháp Giả Nhất Thiết Thánh Chúng. Nhất tâm phụng thỉnh Nam Mô Phạm Thích Tứ Vương Thiên Long Bát Bộ Tăng Già Lam Nội Hộ Chánh Pháp Giả Nhất Thiết Thánh Chúng. Nhất tâm phụng thỉnh Phạm Thích Tứ Vương Thiên Long Bát Bộ Tăng Già Lam Nội Hộ Chánh Pháp Giả Nhất Thiết Thánh Chúng. Duy nguyện Đức Thích Ca Từ Phụ, Thất Phật Thế Tôn, Ngũ Thập Tam Phật, tất cả các bậc giác ngộ, tha tâm đạo nhãn, thấy nghe vô ngại, thần thông tự tại, quang lâm đạo tràng, nhiếp thủ chúng con kiến thành tịnh tính. Duy nguyện Đức Thích Ca Từ Phụ, Thất Phật Thế Tôn, Ngũ Thập Tam Phật, tất cả các bậc giác ngộ,
tha tâm đạo nhãn, thấy nghe vô ngại, thần thông tự tại, quan lâm đạo tràng, nhiếp hữu chúng con, kiền thành tịnh tính. Duy nguyện Đức Thích Ca Từ Phụ, Thất Phật Thế Tôn, Ngũ Thập Tam Phật, tất cả các bậc giác ngộ, tha tâm đạo nhãn, hãy nghe vô ngại, thần thông tự tại, quan lâm đạo tràng, nhiếp hữu chúng con, kiền thành tịnh tính. Nam mô chim sát thiện ác nghiệp báo tôn kinh, tất cả mười phương pháp tạng thanh tịnh cùng chân pháp tính, sung mãn hư không, hiển hiện đạo tràng, chứng minh tâm thành con sám hối. Nam mô chim sát thiện ác nghiệp báo tôn kinh, tất cả mười phương pháp tạng thanh tịnh cùng chân pháp tính, sung mãn hư không, hiển hiện đạo tràng, chứng minh tâm thành con sám hối. Nam mô chim sát thiện ác nghiệp báo tôn kinh, tất cả mười phương pháp tạng thanh tịnh cùng chân pháp tính, sung mãn hư không, hiển hiện đạo tràng, chứng minh tâm thành con sám hối. Nam mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát, Biến Kiết Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát, Đẳng Thập Phương Nhất Thiết Hiện Thánh, Đại Từ Đại Bi Quang Lâm Pháp Tọa, thương xót ủng hộ chứng minh hành pháp của con. Nam mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát, Biến Kiết Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát, Đẳng Thập Phương Nhất Thiết Hiện Thánh, Đại Từ Đại Bi Quang Lâm Pháp Tọa, thương xót ủng hộ chứng minh hành pháp của con. Nam mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát, Biến Kiết Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát, Đẳng Thập Phương Nhất Thiết Hiện Thánh, Đại Từ Đại Bi Quan Lâm Pháp Tọa, thương xót ủng hộ chứng minh hạnh pháp của con. Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát là bậc cứu thế, là bậc đại trí, luôn dùng lời nhẹ nhàng an ủi, khiến cho con mau trừ chướng ngại, tăng trưởng lòng tin hiểu sâu chắc. Đại từ đại bi không trái hệ nguyện, phóng đại quang minh, tròn đầy sở nguyện cho con. Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát là bậc cứu thế, là bậc đại trí, luôn dùng lời nhẹ nhàng an ủi, khiến cho con mau trừ chướng ngại, tăng trưởng lòng tin hiểu sâu chắc. Đại từ đại bi không trái hệ nguyện, phóng đại quang minh, tròn đầy sở nguyện cho con. Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát là bậc cứu thế, là bậc đại trí, luôn dùng lời nhẹ nhàng an ủi, khiến cho con mau trừ chướng ngại, tăng trưởng lòng tin hiểu sâu chắc. Đại từ đại bi không trái hệ nguyện, phóng đại quang minh, tròn đầy sở nguyện cho con. Hộ Pháp Thiên Long và Lam Chân Tỏa, tùy thuận lời thỉnh của con, giữ vững đạo tràng, hàng phục các ma chướng, thị hiện kiết tường, khiến sở tu của con tự tại thành tựu. Hộ Pháp Thiên Long và Lam Chân Tỏa, tùy thuận lời thỉnh của con, giữ vững đạo tràng, hàng phục các ma chướng, thị hiện kiết tường, khiến sở tu của con tự tại thành tựu. Hộ Pháp Thiên Long và Lam Chân Tỏa, tùy thuận lời thỉnh của con, giữ vững đạo tràng, hàng phục các ma chướng, thị hiện kiết tường, khiến sở tu của con tự tại thành tựu. Tán lễ Tam Bảo. Con nghe cùng tận khắp mười phương, công đức chân thật rộng vô biên, độ thoát hữu tình lên bờ giác, nguyện con hoan hỷ hết thiện thảy pháp. Nguyện con hoan hỷ, hết thiện thảy thiện, từng tu vô lượng công đức lành, nay được chiêm bái Đức Từ Tôn, nguyện vô lượng kiếp không cùng tận,
Quảng tu cúng dường vô lượng Phật. Nam mô quá khứ tỳ bà thi Phật. Nam mô thi khí Phật. Nam mô tỳ xá phù Phật. Nam mô cầu lưu tôn Phật. Nam mô câu na hàm mâu ni Phật. Nam mô ca diếp Phật. Nam mô bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Phổ Quang Phật. Nam mô Phổ Minh Phật. Nam mô Phổ Tịnh Phật. Nam mô Đa Ma La Bạch Chiên Đàn Hương Phật. Nam mô Chiên Đàn Quang Phật. Nam mô Hoan Hỷ Tạng Ma Ni Bảo Tích Phật. Nam mô Nhất Thiết Thế Gian Nhạo Kiến Thượng Đại Tinh Tấn Phật. Nam mô Ma Ni Tràng Đăng Quang Phật. Nam mô Huệ Cử Chiếu Phật. Nam mô Hải Đức Quang Minh Phật. Nam mô Kim Cang Lao Cường Phổ Tán Kim Quang Phật. Nam mô Đại Cường Tinh Tấn Dõng Mãnh Phật. Nam mô Đại Bi Quang Phật. Nam mô Từ Lực Vương Phật. Nam mô Từ Tạng Phật. Nam mô Chiên Đàn Khốt Trang Nghiêm Thắng Phật. Nam mô Hiền Thiện Thủ Phật. Nam mô Thiện Ý Phật.
Nam mô Quảng Trang Nghiêm Vương Phật. Nam mô Kim Hoa Quang Phật. Nam mô Bảo Kế Chiếu Không Tự Tại Lực Vương Phật. Nam mô Hư Không Bảo Hoa Quang Phật. Nam mô Lưu Ly Trang Nghiêm Vương Phật. Nam mô Phổ Hiện Sắc Thân Quang Phật. Nam mô Bất Động Trí Quang Phật. Nam mô Hàng Phục Chúng Ma Vương Phật. Nam mô Tại Quang Minh Phật. Nam mô Trí Huệ Thắng Phật. Nam mô Di Lặc Tiên Quang Phật. Nam mô Thiện Tịch Nguyệt Âm Diệu Tôn Trí Vương Phật. Nam mô Thế Tịnh Quang Phật. Nam mô Long Chủng Thượng Tôn Vương Phật. Nam mô Nhật Nguyệt Quang Phật. Nam mô Nhật Nguyệt Châu Quang Phật. Nam mô Huệ Tràng Thắng Vương Phật. Nam mô Sư Tử Hống Tự Tại Lực Vương Phật. Nam mô Diệu Âm Thắng Phật. Nam mô Thường Quang Tràng Phật. Nam mô Quán Thế Đăng Phật. Nam mô Huệ Oai Đăng Vương Phật. Nam mô Pháp Thắng Vương Phật. Nam mô Tu Di Quang Phật.
Nam mô Tu Ma Na Hoa Quang Phật. Nam mô U Đàm Bát La Hoa Thù Thắng Vương Phật. Nam mô Đại Huệ Lực Vương Phật. Nam mô A Súc Tỳ Hoan Hỷ Quang Phật. Nam mô Vô Lượng Âm Thanh Vương Phật. Nam mô Tài Quang Phật. Nam mô Kim Hải Quang Phật. Nam mô Sơn Hải Huệ Tự Tại Thông Vương Phật. Nam mô Đại Thông Quang Phật. Nam mô Nhất Thiết Pháp Tràng Mãn Vương Phật. Nam mô Đông Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Đông Nam Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Nam Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Tây Nam Phương Nhất Thiết Phật Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Tây Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Tây Bắc Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Bắc Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Đông Bắc Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự.
Nam mô Hạ Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Thượng Phương Nhất Thiết Chư Phật Sở Hữu Sắc Thân Xá Lợi Hình Tượng Phù Đồ Miếu Tháp Nhất Thiết Phật Sự. Nam mô Thập Phương Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật. Nam mô Thập Phương Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật. Nam mô Thập Phương Tam Thế Nhất Thiết Chư Phật. Nam mô Thập Phương Nhất Thiết Pháp Tạng. Nam mô Thập Phương Nhất Thiết Pháp Tạng. Nam mô Thập Phương Nhất Thiết Pháp Tạng. Nam mô Chim Sát Thiện Ác Nghiệp Báo Kinh Vi Diệu Pháp Tạng. Nam mô Thập Phương Nhất Thiết Hiền Thánh. Nam mô Chim Sát Nghiệp Nam mô Chim Sát Thiện Ác Nghiệp Báo Kinh Vi Diệu Pháp Tạng. Nam mô Thập Phương Nhất Thiết Hiền Thánh. Nam mô Chim Sát Thiện Ác Nghiệp Báo Kinh Vi Diệu Pháp Tạng. Nam mô Thập Phương Nhất Thiết Hiền Thánh. Nam mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Biến Kiết Bồ Tát Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Biến Kiết Bồ Tát Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Kiên Tịnh Tính Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Biến Kiết Bồ Tát Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Ha ha ha. Sammo di soha.